viral khắp cõi mạng. Đó là trong tình huống đang trách va, Duy Mạnh với tư cách đội trưởng của đội tuyển Việt Nam đã phản ứng lại khi nói chuyện với Superchat. Anh chàng liên tục nói chuyện với cầu thủ đội bạn, khiến netizen hết sức bất ngờ trước khả năng ngoại ngữ của Duy Mạnh, đồng thời phong ngay cho anh chàng 4 chữ ông hoàng ngoại ngữ. Điều netizen cũng thắc mắc là Duy Mạnh có là chiến thần ngôn ngữ, biết luôn cả tiếng Thái hay không? Dù chưa biết có nói được ngoại ngữ hay không, nhưng Duy Mạnh vẫn cứ gắt lên như một cách răn đe đối thủ cái đã. Ngoài ra, netizen cũng dành lời khen cho Duy Mạnh bởi dù thể hiện sự phản đối, nam cầu thủ vẫn giữ được thái độ bình tĩnh, không hề động chạm hay gây hấn với cầu thủ đội bạn. Sau khi kết thúc trận đấu, Duy Mạnh cũng có hành động ghi điểm khi cầm áo của tiền đạo Xuân Son lên nhận giải thay. Khoảnh khắc này khiến người hâm mộ vô cùng xúc động, nhiều người gửi lời chúc mừng đến Xuân Son và mong